Hello and welcome to another writing video by Johnny. So in this video, I will show you how to deal with a brand new test 1 from test 1 of the Cambridge Practice Test book number 17, which is the, they just released it. So it's really hot, it's really brand new now. Ở video này mình sẽ hướng dẫn các bạn làm cái bài Writing Test 1 Academic của cái test số 1 trong cuốn Cam 17 là cuốn mới ra luôn á. Okay, so now what do we have here? We have two maps. This is like maps kind of test 1. Đây là cái dạng mà giống như biểu đồ, giống bản đồ á. Nói lên sự khác biệt giữa bây giờ và trong tương lai. So it's a kind of map that talks about an industrial area now and planned future development. So đây là cái khu vực mà gọi là khu vực công nghiệp ở Norbiton, là một cái thị trấn, là một cái thành phố rồi đó, thị trấn rồi đó. Bây giờ còn đây là những sự phát triển trong tương lai mà được dự kiến, được plan, được lên kế hoạch đó. Okay, so basically let's read the question, read the essay title first. Giờ đọc đề đã. The maps below show an industrial area in the town of Norbiton and plan future development of the site. Hai cái bản đồ bên dưới này nó show ra được, nó chỉ ra được một cái khu vực công nghiệp trong cái thị trấn Norbiton và cái sự phát triển mà được lên kế hoạch trong tương lai ở cái vị trí này. So, of course, task 1 always asks you the same thing. You have to summarize the information by selecting and reporting the main features. And you have to make comparisons where relevant. Cái task 1 lúc nào cũng đòi hỏi một cái điều tương tự các bạn à. Đó chính là phải tóm tắt thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những cái ý chính. Và phải so sánh như thế nào mà nó có liên quan. Okay, first of all, you have to read the question very well first. Read it, look at the pictures, compare the differences. Okay, you need to spend around, say, a few minutes, but you need to look at it carefully, okay? Chỉ một vài phút để đọc đề, nhưng mà các bạn phải đọc đề thật kỹ nha, xem những sự khác biệt. Especially with this kind of test 1, you see. If I scroll it, if I make it bigger like this, you can see that here's a factory, which is this kind of oblique line like this, but here is housing, basically. Those kind of, the way they annotate it, the way they make it, it looks confusing. So I think they do it intentionally like this. It looks very similar to each other, isn't it? They intentionally did it this way. So it's a way to weed out or to basically confuse people. And that is for a purpose. Because if you do not read carefully, you might end up describing it wrong. And that is very bad for your score. Cái này các bạn thấy nhìn kỹ, đọc đề kỹ, các bạn sẽ thấy được là cái chỗ mà nó mô tả cái factory á, nó là những cái đường chéo như thế này. Còn trong khi cái housing nó là cái đường chéo mà giống kiểu mà đang xen như cái lưới như này. Cho nên hai cái này nhìn thực sự rất là dễ nhầm với nhau, very confusing. Nhưng mà người ta cố tình như vậy đấy, để mà giống như lọc ra những bạn nào mà không đọc đề kỹ á. Các bạn cố tình đó, chứ phải không đâu. Basically, this is like they intentionally did it this way. Anyway, so first of all, let's check all the things first. But first of all, let's look at this compass. Các bạn nhìn một cái la bàn chỗ này đi. North, South, East and West. So, if they provide you with a compass with direction like this, it means you can use direction. You can use North, East, South and West. But if they do not provide you this one, you cannot assume the direction North, West, East and South, okay? You cannot, remember. Các bạn chú ý, nếu mà trong một cái bài mà nó cho một cái la bàn cho hướng Đông, Tây, Nam, Bắc như thế này, thì mình được quyền dùng cái hướng Đông, Tây, Nam, Bắc trong lúc mà mình miêu tả. Nhưng mà nếu nó không cho, thì mình không được quyền assume, mình không được quyền coi như là cái hướng đó là như vậy, không được nha. Now, so các bạn chỉ có thể dùng cái cách kiểu là nó ở bên trên cái gì, ở cạnh cái gì,
xong rồi giống như là nó theo thứ tự từ bên trái qua bên phải gì đó, từ trên xuống dưới gì đó thôi, chứ không được dùng hướng nếu mà nó không cho cái la bàn như vậy nha. So if they do not provide you with a compass like this, you can only describe it like, okay, this one is next to this one, and this one is on top of that one, to the right, to the left of that one, or to the top or bottom of that one, something like that. But you cannot use directions like north, south, east, or west. But this one you can, of course. Now, so what do you have here? Okay, so you can see that the factories now are all surrounding these kind of main roads, and there's a roundabout here. Các bạn có thấy rõ ràng là cái đường chính nè, và có một cái roundabout, tức là cái bùng binh hay cái vòng xuyến hay vòng xoay vậy. Bùng binh, vòng xuyến, vòng xoay là một thứ. Thì là mấy cái factory này nó bao phủ xung quanh, nó giống như nó bọc xung quanh cái con đường chính này, cái bùng binh này luôn. However, what happened next? In the future, all of those factories will be removed, and there will be new factory, one bigger one. No, it's not even a factory. You can see that this is a housing, and housing. So where is the factory now? Đó, các bạn thấy không? Lúc mà trong tương lai mình không thấy một cái gì là cái factory nữa luôn á. Nó không hề thấy luôn á. Chứng tỏ là tất cả các factory đều đã bị loại ra, đều đã bị remove, đều bị giống như là lấy ra khỏi cái chỗ đó luôn, không còn nữa. It's like all the factories were removed. So you have to understand, look at carefully, okay? Các bạn phải nhìn rất là cẩn thận luôn nha. Okay, now, what else? What else do you see here? So this housing to the north of the river are connected to the other areas by a bridge and new roads to the north, crossing the river. Cái khúc mà nhà housing, cái nhà cho người ở phía bắc này của con sông này nè, nó sẽ được liên kết với những phần còn lại bằng một cái con cầu mà bắc ngang của con sông này luôn, và những cái đoạn đường mới. Anything else? Now we have new school, playground here, medical center and shops there. So those are the 4 new things. Đó, 4 cái mới đó là cái school, cái playground, cái vườn chơi cho trẻ nhỏ, cái trường học, những cái shop hàng, cửa hàng, và trung tâm y khoa, tức là cái chỗ để khám bệnh á. So medical center basically is a hospital or clinic, you can say that. Nó có thể là cái hospital hoặc clinic đều được. What else? Now, so here they say Norbiton Industrial Area now, but here you can see that they do not say anything about industrial or industry, and there's no mentioning about factory at all. So what does it mean? It means that the area is no longer industrial. Các bạn thấy được rõ trên này nó ghi là cái khu vực mà công nghiệp của cái thành phố, cái thị trấn Norbiton bây giờ nó một đống factory như thế này là công nghiệp rồi, nhưng mà chỗ này các bạn thấy không hề một tí factory nào luôn á. Tức là làm sao? Trong tương lai thì có thể là cái khu vực này không còn là khu vực công nghiệp nữa. Okay, that's one thing, that's one more thing. Okay, besides, what else do you see? You can see that, okay, the roundabout in the middle remains more or less the same. Cái vòng xoay, vòng xuyến ở ngay giữa này các bạn thấy được, nhìn chung là nó không đổi. Nhìn chung nha, nó không đổi. Nó chỉ có rẽ nhánh ra thêm trên này thôi. So basically, the roundabout here in the middle, okay, most of it doesn't change, but it just branch out. It just branches out. It branches out. Here, you can see here, branches out here and there, to the north and northwest. Nó rẽ nhánh ra phía bắc và phía tây bắc. Okay, and one more, you can see the T section here. Cái đoạn mà hình chữ T cho nên là T section here will become a smaller roundabout. Cái chỗ đoạn chữ T chỗ này là T section này, nó sẽ trở thành một cái vòng xoay nhỏ hơn. Okay, and the town area remain the same. Khu vực thị trấn nó vẫn y chang nhau thôi. And farmlands area will probably mostly remain the same, remain unchanged.
Cái khu vực farmland, khu vực town này là đất trồng nông nghiệp, đất trồng trọt với lại thị trấn này được. Nó phần đông là nó sẽ giữ nguyên. Okay. And remember, when you describe maps and development maps like this, you can also describe things that remain unchanged and things that changes. Remember that. Khi mà các bạn mô tả những cái giống như kiểu biểu đồ, giống như kiểu một cái maps, cái đồ thị mà sự biến đổi sau một thời gian á, thì đương nhiên mình đều có thể làm mô tả cái sự khác biệt và cũng có thể mô tả được cái sự giống nhau nữa cơ. Nó không đổi cũng có thể mô tả được nhé. Alright, so I think okay, let's start now. First of all, step 1, write the opening. Bước đầu tiên chúng ta sẽ phải làm gì? Viết đề bài, viết lại cái đề bài trong cái phần mở bài á. You have to rewrite the essay title in your way. You have to paraphrase it in the opening. Now, so opening, okay, why is it so small? Let me, okay, 14, okay, opening. Okay, so the map below shows an industrial area site, okay. So, if you have watched my video before, you would probably know that you can use passive voice and you can use other words to replace the words in the essay title. However, that's a bit boring, isn't it? Now, I would try to mix those two methods or try to use a bit more creativity to show you how you can utilize all the information that they provide you and mix them and do it your way to write an opening that looks and sounds attractive to read. That would result in a band 7 prerequisite for band 7. Thường thì các bạn, nếu mà các bạn đã coi video trước của mình, những cái video mà hướng dẫn writing trước của mình, các bạn sẽ thấy được là có cái cách mà viết lại đề bài nè, bằng cách dùng những từ khác nè, hoặc là dùng thể bị động, hoặc là có thể mix hai cách đó lại, trộn lẫn hai cách đó lại. Nhưng mà mình sẽ hướng dẫn các bạn một cái cách mà nó sáng tạo hơn một chút xíu. Nghe thì nó có vẻ như là nó sáng tạo hơn và nó nghe nó hấp dẫn hơn để người ta đọc. Để mà nó gọi là nó có cái tính mà phong cách hấp dẫn hơn, nó là một cái tiền đề prerequisite, một trong những cái điều kiện cần á để mà có được cái band 7. Okay, I'll show you how. Now, I can say that the drawings, okay, so why is it, okay, 14. The drawings illustrate, cái hình, những hai cái hình vẽ nó biểu đạt cái gì? Illustrate the current, now become current. Bây giờ là current, hiện tại. The current area of the town of Norbiton, and then you provide a little bit more information because I haven't mentioned industrial area, right? So I can provide it with a indefinite relative clause. Mình không có ghi cái phần industrial area thì mình có thể thêm thông tin đó bằng cách chêm một cái mệnh đề quan hệ không xác định ở đây. So which is used for the industries. Which is used for the industries. Which is used for the industries, cho những ngành công nghiệp, mà được sử dụng cho những ngành công nghiệp. The drawing illustrates the current area of the town of Norbiton, which is used for the industries. And its planned future development, you can say, and it's anticipated development in the future, và cái sự phát triển được mong chờ trong tương lai, and its
sự phát triển được mong chờ của nó trong tương lai, and its anticipated development in the future. Its here refers to what? It refers to the current area of the town of Norbiton. Cái chữ its này là nó refer, nó nhắc lại cái gì? Nó nhắc lại khu vực hiện tại của cái thị trấn Norbiton. Cái sự phát triển được mong chờ của nó là khu vực như này nè, trong tương lai. What is used for industry and its anticipated development in the future. Okay, that's it. Or you can rewrite it in many different ways. Let me show you the second way I can do. All right, so number 2, probably I would. A moment. I don't know why it automatically turned into like the original font of 10. I don't know. Biết tại sao tự nhiên nó chuyển lại vào cái font chữ số 10 nhé, chữ 10 nhé. Okay, so number 2, I can rewrite it using everything from the pictures and the essay title as well. But now I would love to use passive voice. Bây giờ mình sẽ thích dùng thể bị động chẳng hạn. Có thể nói là khu vực một khu vực ngoài thị trấn, một khu vực ngoài thị trấn, hoặc là một khu vực ở vùng là vùng cận với lại cái Norbiton mà được sử dụng cho công nghiệp, thì được biểu đạt trong cái hình bên trên chấm cái hình bên dưới, miêu tả những sự phát triển trong tương lai của nó. Basically, I can write that in the passive voice way. Có thể dùng cái thể bị động cách này, like an industrial region, một khu vực mà công nghiệp, industrial region, adjacent mean next to something, adjacent là cạnh đó, adjacent to the town of Norbiton. Because you can see this is a town, right? This is town area. This is not town. So it means that it is next to the town here, isn't it? It's not part of the town. It's just like, it's next to the town area. You can mention that. Cái chỗ này các bạn thấy rõ là cái town nó nằm khúc bên trái này nè. Nhưng còn cái chỗ này nó nằm ngoài rìa của town mà. Cho nên mình hoàn toàn có thể nói là một khu vực công nghiệp cạnh cái thị trấn Norbiton. An industrial region adjacent to the town of Norbiton. Thì được miêu tả, it's described, it's drawn, thì được vẽ đi, it's drawn on the upper map, while the plan for, trong khi cái kế hoạch, I use the noun form of the word plan. Okay, this is an adjective. Cái chỗ này cái đề bài nó dùng cái dạng tính từ của chữ plan, thì mình dùng cái danh từ của chữ plan đi. While the plan for its upcoming development, trong khi kế hoạch cho cái sự phát triển sắp tới của nó, upcoming is an adjective, to come up, you know, upcoming adjective. Tính từ upcoming á. While the plan for its upcoming development is được miêu tả, được đưa ra, it's given on the lower one. Trong khi cái kế hoạch cho cái sự phát triển tiếp theo của nó thì được cho vào cái bên nằm bên dưới. So I don't want to say like lower map because you know you don't want to repeat the word map here, so I use lower one. Mình không có muốn lặp lại cái chữ map đây, cho nên mình dùng chữ lower one ở đây để nhắc đến chữ map này. It's given on the lower one. I think it's better to use the word describe. Okay,
is described on the lower one. It's true. Okay, so that's, I don't want to spend too much time in the opening, but now, so let's go to the overall part. Mình sẽ qua cái phần mà nhìn chung nha. So, the main rule is that if you look at the essay title and whatever it provides here, and you can see immediately the changes, the trends, then you write the overall after the opening. If it takes a long time after you have described everything, then you can come up with a conclusion. Then you write that overall part at the end. Nhớ nha mọi người, cái luật chung của nó là cái gì? Nếu mà các bạn nhìn vào cái bề bài như thế này, nhìn vào cái hình vẽ hay bất kỳ thứ gì mà nó cho, mà các bạn thấy được ngay cái xu hướng hoặc là một cái gì đó khác biệt, thì mình có thể ghi cái phần overall đó đằng sau cái mở bài. Nhưng mà nếu mà làm sao, các bạn phải tốn nhiều thời gian để các bạn phân tích cho kỹ, phân tích cho đã rồi mới cuối cùng mới đạt được một cái gì đó kết luận, thì cái phần mà overall đó phải ghi ở phần sau cùng như một cái dạng kết luận vậy đó. Nhưng mà nhớ là trong IELTS Task 1 Academic không có cần phải viết kết luận nha các bạn. Nhưng mà bắt buộc phải có phần overall nhìn chung nha. So remember, Academic Writing Task 1 they do not ask you to write conclusion, but you have to write like the overall trends, okay? Now, so if I look at this one, I can see it's a bit confusing, yeah. And they intentionally made it that way. So I think we should try to analyze everything first, and then we write the overall at the end, okay? Cái chỗ này nó rất là confusing, tại vì cái kiểu mà nó trình bày như thế này. Cho nên mình nghĩ tốt hơn hết là mình phân tích cho kỹ trước đi đã, rồi mới viết cái kết luận cuối cùng đi, mới viết cái phần overall cuối cùng đi. So let's go to the body part, and now why is it back to 14? That's annoying. Alright, so body part. Okay. So normally I can use one body paragraph to talk about now and one body paragraph to talk about planned future development. Bình thường thì mình sẽ viết một đoạn thân bài cho cái hình bên trên, một đoạn thân bài hình phía dưới đi. However, I want to be a bit more creative today because I want to show you how we can mix the two in the right way and how we can use our creativity to achieve a band 7 or band 7.5. So I'm going to mix everything in one paragraph, okay? Okay, bình thường thì tôi sẽ tách ra hai đoạn phân bài để mà tôi nói một cái về bây giờ và cái trong tương lai, nhưng mà trong bài này mình muốn là dùng cái sự sáng tạo hơn, mình muốn là nói xen kẽ và dùng những cách nói làm sao mà để cho viết làm sao để cho mà nó nghe nó hay và sáng tạo được band 7, 7,5 chẳng hạn. Thì bây giờ mình sẽ gộp chúng như một cái đoạn luôn đi cho rồi đi. Ok. So so you can see that, okay, this roundabout is at the middle of everything that we are trying to describe, isn't it? Even up or down, this roundabout is in the middle and it doesn't change, isn't it? Các bạn nhìn thấy hai cái hình không? Cái roundabout, cái vòng xoay này nè, nó nằm ngay giữa luôn cái hình, dù có là bây giờ hay là trong tương lai. Cho nên mình sẽ lấy nó làm cái trung tâm đi, để mà mình định cái hướng đông tây nam bắc đi. So this roundabout, I will try to use it as a center. So to use the direction that they provide you, okay? Now, taking the large roundabout in the center, in the center of the picture of the two maps. Taking the large roundabout in the center of two maps as the focal point. You know, focus, right? The word focus, tiêu cự hay là cái tâm điểm.
So focal is the adjective of that. Focal point, tâm điểm. Focal point. Taking the large roundabout in the center of the two maps as a focal point. Lấy, mình chủ động mình lấy, mình là cái người viết bài này, mình chủ động mình lấy cái điểm đó, cho nên là phải dùng cái dạng mà verb ing như thế này, chứ không phải là taken, không phải là dạng bị động, nó phải là dạng một chữ chủ động. Because I am the one who write this essay, so I will actively take the large about something. So I will have to use the verb ing form, active form, taking, but not taken. Okay, you have to use the active form here. Taking the large roundabout in the center of the two maps as a focal point. Lấy cái vòng xoay lớn ở trong trung tâm của hai cái biểu đồ, của hai cái bản đồ như là cái tâm điểm thì sao? One can observe, một người có thể quan sát được. Mình không có muốn là ghi là chúng ta có thể quan sát được, mình không có dùng cái đại từ nhân xưng như vậy, mình dùng chữ one. Nó sẽ làm cho cái bài viết nó nghe nó trịnh trọng và nó nghe nó khách quan hơn. I don't want to use like personal pronouns like I can see or we can see or you can see, because I don't want to make the task one sounds like, you know, less formal. So I use the word one. It sounds more neutral, you know. One can observe. One can observe the 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. One can observe the 8 factories located next to the road to the right. One can observe the 8 factories located next to the road on the right and around the center. And around the middle. Because I don't want to use the word center again, you know, mình không dùng cái từ center lần nữa. Lấy cái vòng xoay lớn ở cái trung tâm của hai cái biểu đồ, của hai cái bản đồ như là cái tâm điểm đi, thì một người có thể quan sát được 8 cái factories, 8 cái nhà máy xí nghiệp được tọa lạc, hay là được nằm ở đâu đó, tọa lạc cạnh cái con đường ở bên phải và xung quanh cái phần ở giữa, and around the middle. Okay. What else did we say? But I haven't mentioned that this is now, so I need to mention the time as well. One can observe the current. Cái chỗ này mình sẽ thêm chữ current để biết được là bây giờ, hiện tại. One can observe the current 8 factories located next to the road to the right, next to the road to the right, and around the middle. And I can mention that all of those factories, because this is new information that I provide on in the first sentence. So I will try to build up the second sentence based on what has already been said in the first sentence, okay? Mình giống như kiểu mình xây dựng cái câu thứ hai dựa vào câu thứ nhất, dựa vào những thông tin nó được biết tới ở câu thứ nhất, để mà làm gì? Để mà nó tạo cái sự kết nối giữa ý với nhau. So if you want to link the ideas like to make the flow of logic flows, you should use the already known information in the first sentence to build the second sentence. The current 8 factories located next to the road to the right and around the middle. Those shall be removed. Those shall be removed. Những cái đó sẽ được lấy đi. Those here refer to the current 8 factories. Những cái đó tức là nó nhắc đến 8 cái xí nghiệp mà hiện tại. Those shall be removed.
and I can use the word replace by something. Những cái đó sẽ được thay thế bằng cái gì? Those shall be replaced by new facilities. Những cái đó sẽ được thay thế bởi những cái cơ sở vật chất mới. New facilities such as a school to the east. Such as a school to the east. A school to the east. A playground to the this is northeast, right? To the northeast. A medical center close to the medical center close to the roundabout. The shop also close to the roundabout. So how can I put these two together? Cái chỗ shop và cái medical center này nó đều cạnh cái roundabout cũ này cả, thì mình kết nối nó lại như thế nào? So to the east, a playground to the northeast, and close to the center. And close to the center, there will be, sẽ có, gần cái trung tâm sẽ có gì? Close to the center, there will be shops and medical center. Những cái đó sẽ được thay thế bởi những cơ sở vật chất mới, ví dụ như một cái trường ở phía đông, một cái vườn chơi của trẻ nhỏ, một cái vườn chơi hoặc một cái chỗ để chơi, và về phía đông bắc, và gần cái trung tâm sẽ có những shop và cái trung tâm y khoa. And close to the center there will be shops and medical center. Okay, so these are all new information in the second sentence, right? Đây là những cái thông tin mới ở cái câu thứ hai. Okay, how can I build the third sentence? So the third sentence, I would probably mention about what? I can mention that, okay, the T section here will become a roundabout. Or I can also mention, I didn't mention that these, I didn't mention about like housing surrounding the new road, isn't it? Did I? I didn't. Okay, so I should also mention that as well. Mình chưa có nói về những cái khu mà nhà housing này nọ gì hết. Cho nên là mình nghĩ là cũng nên nói cái đó, và cái dụ mà hình chữ T này nó thay thế bằng cái roundabout mới chẳng hạn. Okay, also, cũng sao? Also newly constructed housing will appear next to the roads, next to the roads. Cũng sao, những cái nhà hộ gia đình housing, những cái housing mà mới được xây dựng, nó sẽ được xuất hiện cạnh những cái đường. Will appear next to the roads, and then the roads what? Which are
Some of which, một trong số những cái roads đó. Some of which means some of the roads. Some of which some of which will be built anew. Một trong số những cái roads đó sẽ được xây dựng mới. Some of which will be built anew. Tức là một số cái nó sẽ vẫn y nguyên. Nếu mà các bạn ghi là một số chúng được xây dựng mới, tức là một số cái sẽ được giữ nguyên. If you say some of the roads will be built anew, it means that some of the old one will remain as well. Okay, because we'll appear next to the roads, some of which will be built anew. It is okay, so this one, it's like, I think you should use the word furthermore in here, because you want to give extra information. Mình muốn thêm thông tin thì mình thêm cái chữ nó furthermore, moreover, something like that. It is, okay, the fourth sentence, câu thứ tư nè. It is also worth noting that. Cũng rất là đáng chú ý một điều rằng. It is also worth noting that the present T section road. If you check for what does T section roads means, you can see that, okay, so T section road. Basically, T section road is a three-way junction. You can use the word three-way junction as well. Các bạn có thể thấy được rõ ràng cái T section nó là cái con đường mà cái gọi là cái ngã ba, three-way junction á, mình có thể dùng cái chữ này luôn. Where three roads come together, nơi mà ba cái đường á nó come together, nó hội lại một điểm như vậy. So this is the T section road. Or I think we can say T intersection. Okay, T intersection. Where the T intersection, hiện tại, nơi mà cái chỗ ngã ba chữ T hiện tại này, that the present T intersection will be renovated, sẽ được làm mới lại, will be renovated to become a small roundabout. Will be renovated to become a small roundabout. About. Cũng rất là đáng chú ý rằng cái hình chữ T chỗ này mà hiện tại nó sẽ được làm mới lại để trở thành một cái vòng xoay nhỏ. To become a small roundabout. But I think it's to make it more clear, I should mention where the T sections are. Để mà làm cho nó rõ hơn, mình nên nói rõ cái T section nằm đâu đi, chắc là nằm ở phía nam đi. Note that the present T section to the south will be renovated to become a small roundabout. Okay, so this one, it's already how much? I can't see how many words because this is not like Google. Okay, it's not Google Docs. This is 102, 102 từ nè. And this one, it's like 24. So it's like 126 words already. You need only like 160 or 70, you know, for task 1. Các bạn chỉ cần có 160, 170 thôi là vừa rồi đó, vừa vặn rồi đó. Mà cái đống này là đã 126 rồi. Okay, so maybe I can write another sentence. Mình sẽ viết thêm một câu đi. Last but not least. Cuối cùng không có phần quan trọng. Last but not least, the new housing area
Okay, I think I should write the new housing next to this sentence because I mentioned the housing here, right? So I should continue đấy. Mình nghĩ là mình nên viết cái phần housing ở cạnh cái câu này đi, tại vì nó vừa mới nói câu housing thì câu tiếp theo nên nói về housing đi. Okay, so I move this part here and I move that part there. The new housing to the north. The new housing to the north shall be connected to the other areas by the new construction of a bridge. And then crossing the river. Crossing the current river, the river. Cũng rất là đáng chú ý rằng một là cái housing mới ở cái phía Bắc, nó sẽ một cái khu vực housing mới ở phía Bắc nó sẽ được kết nối với những khu vực khác bởi cái sự xây dựng mới của một cái cầu phải băng qua con dòng sông. A new construction or a bridge crossing the river. Because crossing the river is extra information now, so that's why I put it after a comma. You know, cái chỗ này nó như là một thông tin phụ thêm cho nên mình mới đặt đằng sau dấu phẩy này. Okay. Okay, housing sites, okay? Newly constructed housing sites. Because if I say housing alone, it would be confusing, isn't it? What housing? Nếu mình nói chỉ là housing không thì người ta sẽ gây ra sự hiểu lầm là cái housing nào, phía nào. Cho nên mình ghi là những cái vị trí mà housing được xây dựng mới. Nếu mình muốn nói nhiều cái vị trí để cho nó đỡ confusing, nó đỡ gây là cái sự mà không hiểu của người đọc á. We appear next to the roads, some of which will be built anew. It is also notable in the new housing to the north shall be connected. Okay. Last but not least, the present T section will renovate to become a small roundabout. Okay. That one, it's already how much? Okay, this is 130. This one, it's 24. So that's 154 already. See, I already crossed the minimum limit of this task 1. Đó các bạn thấy không, mình đã băng qua được cái giới hạn mà gọi là giới hạn 150 rồi, 154 rồi gì nữa. Okay, I can also, if you want to, I can write one more sentence to talk about things that does not change. Okay, so maybe I would, if I find this part a bit long, I can just make it a new paragraph. Nếu mình thấy cái khúc này á, nó có vẻ như là nó dài quá, mình tách nó ra luôn. Nhưng mà các bạn phải tách đúng nha. Những chỗ nào mà nó có liên quan đến nhau quá thì không tách được nha. Remember, you can separate sentences. You can separate it and then it becomes a new paragraph. But you cannot separate sentences that sounds so related to each other. You cannot. Like for example, here, I mentioned about housing, right? And this is also a mention about housing as well. So I cannot separate like this. Okay? Cái chỗ này là hai câu này nó nói về housing nè, mình không thể nào tách nó ra một đoạn khác, ngay cái chỗ này nó sẽ bị vỡ ý ra. Okay. Now maybe I can mention one more about thing that doesn't change with the farmland, the town, and also okay, maybe I should put it in the overall part. Mình sẽ để nó ở trong cái phần nhìn chung đi. Ok, nhìn chung thì sao?
In sum, nhìn chung lại thì. In sum, it appears that, có vẻ như rằng, hoặc là it seems that đi. It seems that, có vẻ như rằng sao? It seems that, like I said before, there would not be any factories left. So this area, it seems like this area will become mostly housing for people, residential areas. Shop, medical center, playground, school, so mostly it will become residential areas. Như mình đã quan sát kỹ, các bạn thấy nó không còn factories nữa, thì có thể là khu vực này bây giờ nó còn gì? Trường học, shops, những cái nơi mà chữa bệnh, playground này nọ, và những cái nhà cửa, tức là nó là khu vực mà dành cho dân cư sống còn gì nữa. Tức là nó đổi công năng sử dụng. So basically it seems like there's a change in the functions of this area. It's no longer industrial area because no more there will not be any factories left, but you will have new housing, a new school, playground, medical center, and shops. So there's a, it seems that the plan is to change the area, is to change the function of the area. Có vẻ dường như rằng kế hoạch đó là để thay đổi cái chức năng khu vực này. It seems that the plan is to change the function of the area from an industrial to a residential one. Từ một cái công nghiệp đến cái mà cho dân ở. From an industrial to a residential one. While the farmland and town regions remain unchanged, trong khi cái khu vực farmland và cái vùng mà thị trấn nó vẫn không đổi, remain unchanged. Will remain unchanged. Most of the areas have been renovated. Most of the area will be built anew. It's like, trong khi là cái khu vực town và cái farmland nó không đổi, thì phần đông là cái chỗ mình đang nhìn vào này nó đổi hết công năng, nó không còn gì giống cái xưa luôn á. Nó chỉ có mỗi cái roundabout này là nó không đổi thôi, gần như không đổi thôi, còn lại thay đổi hết. You can say that basically just this roundabout remain the same, the other one just total change. While the farmland, the middle roundabout, why I say roundabout and town regions, no, just say town, will remain unchanged. The area in question will receive a total renovation. Đó, các bạn xem đi. Trong khi cái farmland cái khu vực roundabout, cái vòng xoay ở giữa và cái thị trấn nó sẽ giữ nguyên không đổi. Cái khu vực mà đang được xem xét này, the area in question, mean this area we are looking at, the whole area we're looking at, khu vực đang được xem xét, nó sẽ nhận được một cái sự đổi mới toàn phần, a total renovation. Because yes, it looks like a lot of things changes that you cannot realize, you cannot realize
You cannot even recognize it anymore. Các bạn có thể nhìn thấy được thay đổi, không còn cái factory nào luôn, biến thành housing và tất cả thứ khác, nó giống như nó đổi, thay máu hoàn toàn luôn á, gần 90% đã thay đổi rồi. Like nearly 90% of the thing has been changed. So you cannot even recognize it anymore. So I said the area in question will receive a total renovation. Cho nên mới ghi là cái khu vực này sẽ nhận được một cái sự đổi mới gần như hoàn toàn luôn á. Okay, what else do I say? Okay, let's just check it out. Because I'm explaining everything, so that's why it takes a long time for this video. But in real life, you have only 20 minutes for this task, okay? In the exam. Do là mình giải thích cái video này cho nên nó mới dài như vậy. Nhưng mà trong thực tế các bạn lúc đi thi có 20 phút thôi nha. Okay. You should always have time to recheck everything too. Các bạn luôn nên có thời gian để xem lại tất cả mọi thứ nha. Okay. Okay, I use the word new a lot, isn't it? Mình dùng chữ new hơi bị nhiều thì làm sao? Trong cùng một câu luôn thì nên thay đổi. So if it's the same sentence, you should change like words that look the same. That the future housing, okay? Cái khu vực trong tương lai, housing trong tương lai, by will be connected to order by the new construction. Okay, by the construction of the new bridge. Sorry. Crossing the river. Okay. Okay, good now. Now, so if I take this whole thing, it's about 200 words. Well, 200, less than 200 is fine. Okay, khoảng 200, một dưới 200 là ổn rồi. Cái luật nó giống như là vậy nè. Cái minimum 150 phải không? Thì cộng 10% là cỡ khoảng 165, 170 là vừa. Vặn là nếu mà các bạn viết quá nhiều là không có thời gian cho part 2, cho task 2 đó nha. So the rule is very simple. About 200 words, maximum I think is fine. So the rule is like this. Minimum 150 words, right? So plus 10%. So around 165, 170 words will be okay. Perfect. Will be perfect. Because you have to spend time on rechecking everything and then have to do task 2, which takes a lot more marks, you know. Now, so that will be that's my explanation. Okay, I hope it was helpful for you. Hy vọng là cái phần trình bày của mình đã hữu ích với các bạn nha. So, to be able to write good, you have to learn the basic vocabulary, grammar, and you have to learn how to use those correctly as well. Okay? Để mà viết được tốt các bạn phải học cái từ vựng cơ bản, học văn phạm cơ bản và là cách mà sử dụng chúng cho nó đúng nha. So, don't think that this video will help you to get a band 7 if you do not practice well and you do not learn from the very beginning, okay? Đừng có nghĩ là cái video này sẽ giúp các bạn được band 7 nếu mà các bạn không học đàng hoàng ngay từ đầu nha các bạn. This video is only to show you how you can write in a more creative way, okay, to achieve band 7. But you should always practice more. Study and do not try to learn from sample answer. Do not try to learn by heart sample answers, okay? Đừng có bao giờ mà kiểu mà các bạn học thuộc văn mẫu nha các bạn, chết đó. Học hành đàng hoàng cho tôi. Okay, that's all. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay?
Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.